Hello, xin chào mọi người, lại là Én đây. Chúng mình cùng nhau đi tham dự triển lãm đồng tiền. Kêu gọi đại vì đó đã có hiện tượng chuyện sự chỉ đạo liên tiếp của Phó Thủ tướng Phạm Hùng và Bước vào bên trong thì điều làm Én bất ngờ không phải là tiền, mà chính là không gian ở đây. Ngân hàng được xây dựng với phong cách Art Deco, có sự pha trộn giữa phong cách kiến trúc châu Âu kết hợp với đường nét kiến trúc Chăm Khmer. Đi cùng Én một vòng coi triển lãm đồng tiền có gì thú vị nha. Vào ngày 8 năm 58, khi mà Liên Xô Pháp và Tây Ban Nha nổ phát súng đầu tiên thì lãnh đạo Sơn Trà khi tổng thống Pháp đương thời là ban hành một cái sắc lệnh cho phép thành lập ngân hàng Đông Dương. Cái đặc quyền nổi trội đó là quyền được phát hành tiền Đông Dương, và đây là những cái tờ tiền Đông Dương thời điểm đó. Không mặc áo như muốn đại diện với con nói rằng là ta lấy thân ta hy sinh vì tổ quốc thì xá gì vật chất ngoài thân. Dạ, thì cái tờ tiền này nó mang cái ý nghĩa như vậy, và ở đằng sau anh ấy còn có dương cao lá cờ Việt Nam và hình ảnh đất nước của chúng ta hình chữ S ngay đây nữa. Thì cái tờ tiền nào nó cũng sẽ gửi gắm rất là nhiều thông điệp mà nhà nước gửi gắm vào trong cái tờ tiền này. Thời điểm đó thì đất nước chúng ta đang bị thiếu hụt tiền lẻ, tiền mệnh giá nhỏ, nên là mình không thể nào mà mình cầm 500.000 đi ra mua rau xong bắt người ta thối tiền lại cho mình, đúng không ạ? Nhà nước chúng ta đã cho phép cắt đôi tờ tiền này theo chiều ngang và mỗi một bên mệnh giá là một nửa. Tuy nhiên không phải là mình cứ thích mình cắt đôi là mình được xài mà để mà nó có giá trị lưu thông thì phải có một cái giấy kiểm soát cho phép tiêu dùng của Ủy ban Kháng chiến hành chính kèm với con dấu và chữ ký thì mình mới được xài. Tuy nhiên là phải dán trùm lên hết cái tờ tiền này. Qua từng tờ tiền, Én thấy mình đang chạm vào đường chảy rất dài của lịch sử Việt Nam. Thì cái việc phát hành tiền polymer này nó vừa phòng chống tiền giả mà cũng như là nó thể hiện cái mong muốn là hội nhập kinh tế quốc tế, nên là thành ra là cái việc ra đời của những cái tờ tiền có rất là nhiều ý nghĩa nha. Én cảm thấy đây là một triển lãm thú vị mà bạn phải trải nghiệm một lần. Không chỉ là xem tiền, mà là hiểu hơn lịch sử và ý nghĩa phía sau của những tờ tiền Việt Nam. Đây là những thứ mà trước giờ mình dùng mỗi ngày nhưng mà ít khi bạn để ý đến. Sau khi đi xem triển lãm, Én có ghé một quán bún đậu gần đó và kiểu ngon bất ngờ luôn. Một cái kết rất là trọn vẹn cho ngày hôm nay. Còn lý do tại sao ăn bún đậu hả? Không biết nữa, không có nhớ. Nếu thấy video này dễ thương thì theo dõi Én nha. Tại vì sắp tới Én đi Đà Lạt đó.